Thưa quý vị, ngành giao thông vận tải với vai trò chủ đạo của mình đã không ngừng thay đổi để có những định hướng chiến lược phát triển hạ tầng giao thông bài bản. Trong xu thế của toàn thế giới về cuộc cách mạng công nghệ 4.0, ngành giao thông vận tải cũng buộc phải thay đổi theo và đã có những bước đi ban đầu. Tuy nhiên, việc áp dụng các tiến bộ khoa học, đặc biệt là các công nghệ 4.0 thực tế vẫn chưa nhiều. Mới đây, sự kiện ký hợp tác của tập đoàn Delca với liên danh công ty cổ phần tư vấn thiết kế cảng kỹ thuật biển Port Coast, công ty cổ phần tư vấn A2Z được xem là một sự kiện đặc biệt trong phát triển hạ tầng giao thông, ứng dụng mạnh mẽ các tiến bộ khoa học công nghệ trong thời đại 4.0 này. Ông Lê Đình Thọ, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải nhận định những suy nghĩ, tư duy và những đổi mới trong quản lý dự án của tập đoàn Delca. Có nhiều doanh nghiệp đã nghiên cứu những công nghệ phục vụ xây dựng hạ tầng giao thông nhưng chưa thể triển khai một cách toàn diện, đồng bộ. Ông Thọ kỳ vọng những công nghệ mà thỏa thuận hợp tác này được ứng dụng thành công tới đây thì tập đoàn Delca sẽ là đơn vị tiên phong, sẽ là quả đấm thép trong quá trình triển khai các dự án đầu tư xây dựng hạ tầng giao thông. Những công nghệ như Thứ trưởng Lê Đình Thọ nhấn mạnh, chúng ta có thể thấy đầy đủ qua một dự án tiêu biểu mà Port Coast phối hợp với Delca thực hiện tại hầm Cù Mông, nối tỉnh Phú Yên, Bình Định gần đây. Ông Hoàng Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Port Coast cho biết, tại dự án hầm Cù Mông, đơn vị đã áp dụng các công nghệ khảo sát hiện trạng, sử dụng các thiết bị như laser scan kết hợp với máy bay không người lái. Tiếp đến là mô hình BIM, dựa trên các số liệu khảo sát kết hợp với bản vẽ hoàn công. Sau đó toàn bộ dữ liệu khảo sát BIM và Scan to BIM sẽ được tích hợp trên nền tảng mô hình thông tin địa lý GIS. Toàn bộ những cái thông tin liên quan đến công trình sẽ được tích hợp trên một mô hình và được đưa lên nền tảng đám mây điện toán, rất dễ dàng cho chủ đầu tư có thể truy xuất, kiểm soát cũng như kiểm tra những cái thông tin liên quan đến dự án. Đồng thời với nó là với cái quá trình mô phỏng ấy, thì ở đây cái quan trọng nhất của quá trình mô phỏng là đưa ra những kịch bản và tối ưu hóa cho cái quá trình khai thác vận hành cho cái hầm ấy. Thì đây tôi đánh giá là một trong những cái điểm quan trọng đem lại cái lợi ích cho chủ đầu tư. Bởi vì các quá trình mà xây dựng mô hình số cũng như là bản sao số Digital Twin ở Việt Nam ấy, khá là ít, trên thế giới cũng rất ít chứ không phải riêng chỉ Việt Nam. Cái việc mà ứng dụng được và khai thác một cách triệt để cái ứng dụng về Digital Twin ấy, nó sẽ đem lại những cái lợi ích rất lớn cho chủ đầu tư, đặc biệt là giảm thiểu về cái chi phí vận hành khai thác cũng như là những cái sự cố có thể xảy ra trong tương lai. Ông Phạm Anh Tuấn, Tổng Giám đốc Port Coast cho biết, hiện nay tại nước ta đang triển khai hàng loạt các dự án trọng điểm như đường cao tốc, hầm đường bộ, đường sắt tốc độ cao, cho nên việc ứng dụng các công nghệ số trong suốt quá trình từ khi khảo sát, đền bù giải phóng mặt bằng, thiết kế, đầu tư đến quản lý, khai thác là rất cần thiết ở thời điểm hiện tại vì lợi ích nó mang lại là quá lớn. Chỉ riêng là ứng dụng cái mô hình BIM, tức là mô hình thông tin công trình, đã có thể là cho phép chúng ta tiết giảm được khoảng 30% cái chi phí cho mỗi một cái công trình. Ngoài ra thì theo tôi nghĩ rằng là với cái sự chính xác cũng như là cái tính gọi là tường minh của cái mô hình số thì có thể là cho phép là các cơ quan quản lý nhà nước, thậm chí kể cả người dân cũng có thể là tham gia vào cái quá trình từ cái khâu chuẩn bị đầu tư cho đến ra quyết định đầu tư và cái quản lý khai thác sau này. Ngoài ra, theo ông Tuấn, việc ứng dụng các công nghệ chuyển đổi số trong lĩnh vực xây dựng nói chung hay ngành giao thông vận tải nói riêng phù hợp với chủ trương của Đảng, Nhà nước. Từ năm 2016, Chính phủ đã ra quyết định về lộ trình ứng dụng mô hình thông tin công trình trong xây dựng và ngay thời điểm hiện tại, với tốc độ phát triển vũ bão của công nghệ, thực tế này chứng minh chúng ta phải làm nhanh và mạnh hơn nữa ứng dụng công nghệ số vào ngành giao thông vận tải. Đồng tình với điều này, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ nhấn mạnh ngành giao thông phải thay đổi tư duy, phải đưa công nghệ vào thực hiện bài bản để tăng cường quản lý. Cơ quan quản lý nhà nước cũng cần phải thay đổi, các nhà thầu cũng vậy. Nếu nhà thầu nào cũng có tư duy như vậy thì lãnh đạo bộ rất yên tâm. Theo Thứ trưởng Lê Đình Thọ, việc tập đoàn Delca ứng dụng công nghệ này rơi đúng vào thời điểm ngành giao thông vận tải có khối lượng công việc khổng lồ, đặc biệt là cao tốc Bắc Nam giai đoạn 2. Các công nghệ này sẽ giải quyết cơ bản các khó khăn trong bối cảnh hiện nay. Việc đối chiếu bằng công nghệ chắc chắn là sẽ nhanh hơn đối chiếu bằng văn bản. Ứng dụng công nghệ thậm chí có thể trở thành người phán xử cho quá trình hậu kiểm sau này.